nhằm giúp cho những cây lan của chúng ta luôn được xanh tốt, bộ lá luôn cứng cáp và bộ rễ luôn vươn dài. Thì cái giá thể trồng là một điều rất quan trọng. Cho dù mấy bạn trồng vào chậu treo hay là ghép vào gỗ, thì hôm nay cô giáo Phật mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách nhận biết những loại rễ lan thích nghi tốt với những loại giá thể khác nhau về kích thước. Mỗi loại lan có một kích thước cho giá thể khác nhau. Giống như ngọc điểm thì cần sự thông thoáng, chúng cần những giá thể có kích thước to. Các bạn không nên bỏ những giá thể có kích thước nhỏ. Và đây là một cây hồ điệp nhãn hiên hồng. Mình đã trồng vào một cốc sứ rất đẹp. Tuy cây chỉ có một hoa nhưng mà hoa cực kỳ đẹp. Đây các bạn. Chào các bạn yêu hoa lan. Thì hôm nay của Trong Vật mình có đem xuống 5 cái giống lan khác nhau: Vanda, ngọc điểm, thủy tiên, hồ điệp và dendro nắng ha. Thì như mấy bạn cũng biết, trồng lan thì có rất nhiều cái giá thể trồng lan, nhiều giá thể trồng lan khác nhau. Thì như mấy bạn cũng biết, để cái lan của chúng ta luôn khỏe mạnh và luôn được xanh tốt, điều quan trọng nhất là chọn cái giá thể để trồng những cái lan của chúng ta. Thì hôm nay của Sống Thật mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách mà nhận biết để mà chọn cái giá thể phù hợp nhất cho cái lan của mình, để giúp cái lan của chúng ta phát triển rất tốt, phát triển cực kỳ tốt. Thì cho dù mấy bạn trồng vào chậu đất nung hay là chậu nhựa, hoặc là vào hớt gỗ giống như cây thủy tiên này của mình đây. Hay là mấy bạn ghép vào lũa, đặc biệt là đối với những cây ngọc điểm thì ghép vào lũa, ghép vào cây lũa gỗ trụ thì nó sẽ rất là đẹp. Hoặc là trồng vào chậu đất nung này cũng rất là đẹp. Thì nói chung trồng lan thì nó chỉ có hai cái phần rễ chính, một là rễ chùm, hai là rễ gió. Rễ gió giống như những cây lan ngọc điểm hay là Vanda, những loại lan mà có bộ rễ to thì chúng ta phải chọn cái giá thể nó khác đối với những cái lan mà có cái rễ nó nhỏ. Để mình lấy cái cây rễ nhỏ giống như là dendro rồi đó các bạn. Đây, giống như rễ nhỏ giống như mấy cây dendro là thủy tiên rồi đó. Thì cái giá thể trồng, cái giá thể nói chung là nó giống nhau hết, nhưng mà cái kích thước nó sẽ khác nhau. Mấy bạn lưu ý điều đó để giúp cho cây lan của chúng ta phát triển tốt hơn. Mình ví dụ như những cây lan như là ngọc điểm thì chúng ta phải chọn những cái bản chất, cái bộ rễ của nó là rất là to, như mấy bạn cũng thấy. Giống như Vanda thì cái rễ của nó cũng rất là to. Thì đối với những cây lan có rễ to như thế này, cho dù mấy bạn trồng vào chậu hay là ghép vào gỗ hay là ghép vào trụ gỗ vì như vậy, nếu trồng vào chậu thì đặc biệt mình phải lưu ý mấy bạn là phải chọn những cái giá thể thật là to. Cái này là cái hang củi thì mình đã nói rồi, mấy bạn trồng bằng giá thể gì cũng được, nhưng mà đối với những cây lan có rễ to thì mấy bạn phải chọn những cái giá thể to. Cái này là cái hang củi mình lấy cho mấy bạn xem thôi. Mấy bạn có thể lấy những cái cục than củi to với kích thước to hơn cái cục này của mình, và hạn chế nha, mình nói là hạn chế thôi chứ không phải là không được. Hạn chế lấy những cái giá thể có kích thước nhỏ, như thế này. Những cái giá thể có kích thước nhỏ như thế này thì chúng ta chỉ nên trồng cho những cái lan có bộ rễ nhỏ như rễ chùm, giống như Vanda, giống như dendro hoặc là thủy tiên.
Thì những cái rễ nhỏ thì mấy bạn sẽ trồng trong những cái giá hệ nhỏ. Và tùy theo cái đặc tính của cái cây lan, ví dụ như mấy bạn mua về mấy bạn mua những cây lan trên mạng về hoặc là mua ở những chỗ bán lan, mấy bạn thấy trong cái gốc lan của người ta, nếu ví dụ như cây dendro này thì mấy bạn để ý trong cái gốc lan của người ta trồng là vỏ dừa và người ta tưới nước rất là nhiều, rất là ẩm ướt. Điều đó giúp cho cây lan luôn phát triển rất là tốt. Còn đối với những cây hồ điệp vẫn vậy, tuy là cũng là rễ to thì giá hệ nó cũng, mấy bạn thấy mình cũng chọn những cái hệ rất là to, nhưng mà nó vẫn là hồ điệp, nó vẫn là một loại lan ưa ẩm. Thì các bạn xen kẽ bên trong những cái đó là những cái phần rong rừng hoặc là rến rừng để nó tăng cái độ ẩm cho cây lan của chúng ta, giúp cho cây lan của chúng ta phát triển tốt hơn. Thì mình cũng xin chia sẻ tí xíu cái kinh nghiệm trồng lan. Mình chỉ lưu ý mấy bạn, những cây lan rễ to thì chúng ta nên chọn những cái giá hệ to, những giá hệ bản to. Còn ví dụ như những cây lan thủy tiên, giống như cây lan này của mình, một là mấy bạn ghép vào hớt gỗ thì mấy bạn cứ cột vô bình thường, và mình thì mình tăng cái độ ẩm. Cây lan này là mình mới xử lý cái rễ già của nó, hôm bữa mình có làm video rồi. Mình tăng cái độ ẩm của nó lên bằng cách cột ở dưới đây những cái rong rừng, nhưng mà mình lưu ý mấy bạn, không mình chừa ra nè, các bạn thấy không, khoảng 2 cm, không áp sát cái rong rừng này vào trong cái rễ của nó để tăng cái độ thông thoáng cho cái rễ, giúp cái rễ phát triển nhanh hơn. Mục đích của treo cái rong rừng này là khi chúng ta tưới nước thì rong rừng này nó sẽ hấm nước và nó ẩm, tăng cái độ ẩm cho cây lan. Điều đó sẽ kích thích cái rễ lan phát triển nhanh hơn. Cũng như hôm bữa mình có làm một cái video ngắn chia sẻ cái cách mà kích rễ, cái cách mà tăng cái độ ẩm cho cái cây lan độc điểm này rồi. Thì sẵn tiện đây mình cũng xin nói sơ lại cái luôn. Thì đối với mấy bạn trồng trong chậu hay là trồng hớt gỗ thì mấy bạn có thể cột những cái rong rừng ở đó đây. Đặc biệt là đối với những bạn trồng lan trên ban công hoặc là sân thượng, chúng ta không có cái độ ẩm nhiều thì chúng ta có thể cột những cái rong rừng. Thì của mình thì hôm bữa mình có nhét một ít rong rừng vô trong những cái đáy chậu này nè, để khi mà chúng ta tưới cái rong rừng này nó ướt, nó sẽ tăng cái độ ẩm cho cây lan của chúng ta, kích thích cái sự ra rễ nhanh hơn. Đây các bạn thấy, các bạn biết rồi ha. Rồi thì cô chống Phật mình xin chia sẻ tí xíu những cái mà mình đã áp dụng và đã thành công để các bạn tham khảo. Nếu mấy bạn mà chơi lan lâu năm có kinh nghiệm nào mà hay hơn thì hãy comment bên dưới video để chia sẻ cho mình và các bạn khác tham khảo ha. Rồi, chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.